What are you doing? Bạn đang làm gì vậy? Bạn đang làm gì vậy? I'm listening to music. Mình đang nghe nhạc. Mình đang nghe nhạc. Do you work today? Hôm nay bạn có đi làm không? Hôm nay bạn có đi làm không? Have you had breakfast? Bạn ăn sáng chưa? Bạn ăn sáng chưa? I have to do my grocery shopping. Mình phải đi chợ đây. Mình phải đi chợ đây. I don't know. Mình không biết. Mình không biết. I like going to the movies. Mình thích đi xem phim. Mình thích đi xem phim. What's your job? Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? Do you live alone? Bạn có ở một mình không? Bạn có ở một mình không? How was your day? Ngày hôm nay của bạn ra sao? Ngày hôm nay của bạn ra sao? Where are you going? Bạn định đi đâu vậy? Bạn định đi đâu vậy? I'm busy now. Bây giờ mình bận rồi. Bây giờ mình bận rồi. When are you free? Khi nào bạn rảnh? Khi nào bạn rảnh? You are good looking. Bạn đẹp lắm. Bạn đẹp lắm. I am sleepy. Mình buồn ngủ. Mình buồn ngủ. I'm going to take a shower. Mình đi tắm đây. Mình đi tắm đây. I agree with you. Mình đồng ý với bạn. Mình đồng ý với bạn. I'm sorry about that. Mình rất tiếc. Mình rất tiếc. Do you mind me asking your age? Mình có thể hỏi tuổi của bạn không? Mình có thể hỏi tuổi của bạn không? Sorry for bothering you. Xin lỗi đã làm phiền bạn. Xin lỗi đã làm phiền bạn. What's the weather there like? Thời tiết ở đó như thế nào? Thời tiết ở đó như thế nào? I need to make an appointment. Mình cần phải đặt lịch hẹn. Mình cần phải đặt lịch hẹn. What time can I pick you up? Mình có thể đón bạn lúc mấy giờ? Mình có thể đón bạn lúc mấy giờ? What are your hobbies? Sở thích của bạn là gì? Sở thích của bạn là gì? What are your plans for the weekend? Cuối tuần bạn định làm gì? Cuối tuần bạn định làm gì? I'm very stressed. Mình rất áp lực. Mình rất áp lực. Sorry, I don't understand.
Xin lỗi, mình không hiểu. Xin lỗi, mình không hiểu. It drives me nuts. Nó khiến mình nổi điên lên. Nó khiến mình nổi điên lên. I'd like to order some food, please. Mình muốn đặt mua đồ ăn. Mình muốn đặt mua đồ ăn. What social media are you on? Bạn có xài mạng xã hội nào không? Bạn có xài mạng xã hội nào không? I am bored. Mình chán quá. Mình chán quá. Are you kidding me? Bạn đùa à? Bạn đùa à? Are you serious? Bạn nghiêm túc chứ? Bạn nghiêm túc chứ? When's your birthday? Sinh nhật của bạn vào ngày mấy? Sinh nhật của bạn vào ngày mấy? Do you remember me? Bạn còn nhớ mình không? Bạn còn nhớ mình không? What's the problem? Có vấn đề gì vậy? Có vấn đề gì vậy? It's a bit embarrassing. Hơi ngượng một chút. Hơi ngượng một chút. Are you sure? Bạn có chắc không? Bạn có chắc không? What time is it now? Bây giờ là mấy giờ rồi? Bây giờ là mấy giờ rồi? Who is that? Ai vậy? Ai vậy? One second, please. Làm ơn đợi một chút. Làm ơn đợi một chút. I have a question. Mình có một câu hỏi. Mình có một câu hỏi. That's right. Đúng rồi. Đúng rồi. What's your number? Số điện thoại của bạn là gì? Số điện thoại của bạn là gì? Let me think. Để mình suy nghĩ. Để mình suy nghĩ. How long does it take? Nó mất bao lâu? Nó mất bao lâu? I feel better now. Mình cảm thấy tốt hơn rồi. Mình cảm thấy tốt hơn rồi. It's weird. Kỳ ghê. Kỳ ghê. I like to spend time with my family. Mình muốn dành thời gian với gia đình mình. Mình muốn dành thời gian với gia đình mình. What do you mean? Ý bạn là sao? Ý bạn là sao? Shut up. Câm mồm đi. Câm mồm đi. That's exactly what I mean. Đúng như ý mình luôn đó. Đúng như ý mình luôn đó. It's a beautiful day. Ngày hôm nay đẹp lắm. Ngày hôm nay đẹp lắm. I want to travel to Vietnam.
Mình muốn đi du lịch Việt Nam. Mình muốn đi du lịch Việt Nam. Have a nice day. Chúc một ngày tốt đẹp. Chúc một ngày tốt đẹp. You play games all day long. Bạn suốt ngày chơi game. Bạn suốt ngày chơi game. Oh my God. Trời ơi, Chúa ơi, trời ơi, Chúa ơi. Take care of yourself. Phải chăm sóc cho bản thân mình. Phải chăm sóc cho bản thân mình. What a coincidence. Trùng hợp ghê. Trùng hợp ghê. I am hungry. Mình đói bụng ghê. Mình đói bụng ghê. It's freezing today. Hôm nay trời lạnh cóng. Hôm nay trời lạnh cóng. It's hot today. Hôm nay trời nóng. Hôm nay trời nóng. I'm broke. Mình hết tiền rồi. Mình hết tiền rồi. I can't afford that. Mình không có đủ điều kiện. Mình không có đủ điều kiện. Easy money. Đồng tiền rẻ dơ. Đồng tiền rẻ dơ. At all costs. Bằng bất cứ giá nào. Bằng bất cứ giá nào. It's hilarious. Buồn cười ghê. Buồn cười ghê. Everything will be fine. Mọi thứ sẽ ổn thôi. Mọi thứ sẽ ổn thôi. It is what it is. Chịu thôi. Chịu thôi. I've gained weight. Mình tăng cân rồi. Mình tăng cân rồi. I'm being so lazy. Mình đang làm biếng. Mình đang làm biếng. I have to go now. Bây giờ mình phải đi rồi. Bây giờ mình phải đi rồi. Don't take it seriously. Đừng có nghiêm trọng hóa. Đừng có nghiêm trọng hóa. Happy birthday. Chúc mừng sinh nhật. Chúc mừng sinh nhật. I have to do my housework. Mình phải làm việc nhà. Mình phải làm việc nhà. I don't give a shit. Mình quan tâm. Mình quan tâm. We have something in common. Chúng mình có điểm tương đồng. Chúng mình có điểm tương đồng. We get along with each other. Chúng mình hợp nhau. Chúng mình hợp nhau. It's all good.
Mọi thứ vẫn ổn. Mọi thứ vẫn ổn. Do you know where the nearest gas station is? Bạn có biết trạm xăng gần nhất ở đâu không? Bạn có biết trạm xăng gần nhất ở đâu không? Can you take out the garbage? Bạn có thể đi đổ rác được không? Bạn có thể đi đổ rác được không? You reap what you sow. Gieo nhân nào gặp quả nấy. Gieo nhân nào gặp quả nấy. Have you made up your mind? Bạn đã quyết định chưa? Bạn đã quyết định chưa? Like pulling teeth. Khó như nhổ răng vậy. Khó như nhổ răng vậy. What a lame excuse. Lý do ngớ ngẩn. Lý do ngớ ngẩn. I'm in a hurry. Mình đang gấp. Mình đang gấp. I'm getting high. Mình đang phê. Mình đang phê. I'm in a good mood. Mình đang vui. Mình đang vui. Let me take a selfie. Để mình tự sướng. Để mình tự sướng. I appreciate that. Mình rất cảm kích. Mình rất cảm kích. I am very tired. Mình rất mệt. Mình rất mệt. Good luck to you. Chúc bạn may mắn. Chúc bạn may mắn. Do you know what I mean? Bạn hiểu ý mình không? Bạn hiểu ý mình không? None of your business. Không phải chuyện của bạn. Không phải chuyện của bạn. Mind your language. Ăn nói cho cẩn thận. Ăn nói cho cẩn thận. Behave yourself. Liệu hồn đó. Liệu hồn đó. Let me know. Cho mình biết nhé. Cho mình biết nhé. I'm telling the truth. Mình đang nói thật. Mình đang nói thật. I'm so confused. Mình bối rối quá. Mình bối rối quá. That's it. Vậy thôi đó. Vậy thôi đó.